Cô xin chào tất cả các con. Cô rất vui được gặp lại các con trong buổi học hôm nay đấy. Tuần vừa qua, các con được học và xem rất nhiều video mà các cô đã chia sẻ phải không nào? Trước khi bước vào bài học ngày hôm nay, cô cũng có một video muốn dành tặng cho tất cả chúng mình đấy. Các con cùng đón xem nào. Các con vừa xem đoạn video có nội dung là gì vậy? À đúng rồi, đó là màn trình diễn bắn pháo hoa đấy. Chúng mình thấy có đẹp không nào? Thế các con thường được xem bắn pháo hoa vào những dịp nào nhỉ? Chúng mình thường được xem vào dịp Tết hay những ngày lễ lớn ở trong năm. Sau khi xem bắn pháo hoa, các con có cảm nhận như thế nào? Những bông pháo hoa lung linh trên bầu trời đem lại rất nhiều niềm vui cho mọi người. Và cô cũng có một cách thể hiện lại những bông pháo hoa đấy. Hôm nay cô sẽ hướng dẫn các con tạo hình những bông pháo hoa. Để thực hiện hoạt động, chúng ta cần chuẩn bị giấy vẽ đen trắng, màu nước, bút sáp màu, bút nhũ, bảng pha màu và khăn lau tay. Cô sẽ dùng giấy vẽ màu đen làm nền tượng trưng cho bầu trời ban đêm để thể hiện những bông pháo hoa. Trước tiên cô sẽ vẽ một hình tròn nhỏ ở giữa, sau đó sẽ vẽ các tia sáng dài ngắn xung quanh hình tròn để tạo thành những chùm tia sáng. Cô sẽ vẽ lần lượt từng chùm tia sáng một. Cô đã vẽ xong những chùm tia sáng rồi đấy. Bây giờ cô sẽ sử dụng màu nước để tạo thành những bông pháo hoa nhé. Cô dùng ngón tay trỏ của bàn tay phải chấm màu, sau đó in xuống đầu hoặc bên cạnh các tia sáng mà cô vừa vẽ để tạo thành pháo hoa. Cô thích màu vàng nên sẽ in màu vàng trước đấy. Sau khi chấm xong, cô sẽ lau tay vào khăn. Vậy là cô đã được một bông pháo hoa màu vàng rồi. Muốn cho pháo hoa có màu sắc sặc sỡ hơn, cô sẽ dùng nhiều màu để chấm. Cô lại sử dụng ngón tay trỏ của bàn tay phải để chấm màu mà cô yêu thích. Đầu tiên là cô sẽ chấm màu đỏ này. Tiếp theo sẽ đến màu vàng. Sau khi chấm xong, cô sẽ lau tay vào khăn. Màu xanh lá cây cũng rất đẹp đấy. Cô sẽ chấm màu xanh lá cây. Chúng mình nhớ là khi chấm màu, các con sẽ chấm xen kẽ các màu với nhau để bông pháo hoa đẹp hơn nhé. Cô sẽ chấm tiếp màu xanh da trời. Các con thấy bông pháo hoa của cô Linh đã rực rỡ sắc màu chưa nào? Các con lưu ý là sau mỗi lần chấm màu, các con nhớ lau tay vào khăn, cho sạch rồi mới tiếp tục chấm màu khác để các màu không bị lem vào nhau nhé. Sau khi in xong pháo hoa, cô sẽ dùng bút nhũ châm những chấm nhỏ xung quanh pháo hoa để cho bông pháo hoa nhìn thật là lung linh hơn nhé. Vậy là cô đã in xong những bông pháo hoa trên nền giấy màu đen rồi đấy. Bây giờ cô sẽ hướng dẫn các con in trên nền giấy màu trắng nhé. Cô sẽ sử dụng bút màu đen để tạo thành chùm tia sáng. Cô cũng sẽ vẽ hình tròn ở giữa, rồi vẽ các tia sáng dài ngắn xung quanh. Cô đã tạo được một chùm tia sáng rồi. Cô tiếp tục sử dụng màu nước để tạo thành những bông pháo hoa. Cô dùng ngón trỏ của bàn tay phải chấm màu, sau đó chấm xuống các chùm tia sáng. Các con chấm màu xen kẽ nhau để cho bông pháo hoa được đẹp hơn nhé. Các con hãy chấm những màu mà mình yêu thích để tạo thành những bông pháo hoa rực rỡ sắc màu, lung linh tỏa sáng. Nhưng chúng mình phải nhớ, sau mỗi lần chấm màu, các con lau tay vào khăn, rồi hãy chấm màu tiếp theo để cho các màu không bị lem vào nhau. Sau khi in pháo hoa xong, cô lại dùng bút đen chấm những chấm nhỏ xung quanh để cho bông pháo hoa lung linh hơn.
Vậy là cô đã tạo được một bông pháo hoa trên nền giấy màu trắng rồi đấy. Các con thấy có đẹp không? Đây là bức tranh in ngón tay tạo hình pháo hoa mà cô Linh vừa hướng dẫn các con làm đấy. Trong quá trình làm tranh ở nhà, nếu có gặp khó khăn thì các con hãy nhờ sự giúp đỡ của bố mẹ hoặc anh chị nhé.